Xin chào các bạn. Với diện tích khoảng 643.800 km2, Pháp không chỉ là đất nước của rượu vang và tháp Eiffel mà còn sở hữu những hòn đảo nhỏ bé, biệt lập giữa đại dương và cách xa châu Âu hàng nghìn cây số. Dù thời thuộc địa đã đi qua, nhưng các vùng lãnh thổ này vẫn là một phần không thể tách rời của nước Pháp hiện đại, qua đó góp phần vào tầm ảnh hưởng toàn cầu của quốc gia này. Để hình dung rõ hơn về mức độ biệt lập của các hòn đảo ấy, chúng ta sẽ sắp xếp theo khoảng cách đường chim bay từ thủ đô Paris đến từng đảo. Và đó là những nơi nào? Hãy cùng 5 phút thôi khám phá qua video ngày hôm nay nha! Saint-Pierre và Miquelon nằm cách bờ biển Newfoundland của Canada khoảng 25 km và khoảng cách đến Paris là 4.268 km. Nơi đây trải rộng trên diện tích khoảng 242 km2, cùng vùng đặc quyền kinh tế là 12.387 km2. Nó bao gồm 8 đảo có địa hình trơ trụi, nhiều đá với bờ biển dốc và lớp than bùn mỏng. Đảo lớn nhất là Miquelon Long Larder, thực chất gồm 2 đảo nối nhau bằng dải cát dài 10 km và từng bị chia cắt bởi bão trong thế kỷ 18. Trong khi đảo Saint-Pierre nhỏ hơn với diện tích chỉ 26 km2 nhưng là trung tâm hành chính và kinh tế của vùng. Hiện lãnh thổ này có dân số là 5.628 người với mật độ hơn 23 người trên 1 km2. Phần lớn họ là hậu duệ của những người định cư từ Pháp và từ khu vực Acadia ở Canada, sinh sống chủ yếu dựa vào ngư nghiệp, đặc biệt là đánh bắt cá và chế biến hải sản. Ước tính GDP đạt 240 triệu đô la Mỹ và bình quân đầu người là 42.644 đô la Mỹ. Là lãnh thổ duy nhất còn lại của Pháp ở Bắc Mỹ từ thế kỷ 17, sau nhiều cuộc chiến tranh và nhượng bộ, nên quần đảo này có vai trò chiến lược trong việc duy trì sự hiện diện của Pháp tại Bắc Đại Tây Dương. Từ năm 2003, nó trở thành cộng đồng hải ngoại với quy chế đặc biệt, gồm 2 xã là Saint-Pierre và Miquelon Long Larder. Người dân mang quốc tịch Pháp có quyền bầu cử và cử đại diện đến Quốc hội Pháp, trong khi tỉnh trưởng do Paris bổ nhiệm điều hành các vấn đề quốc gia tại địa phương. Hội đồng lãnh thổ với 19 thành viên đảm nhiệm chức năng lập pháp, còn Pháp chịu trách nhiệm về quốc phòng và duy trì lực lượng hiến binh trên đảo. Đặc biệt vào năm 2025, lãnh thổ này lại bất ngờ trở thành tâm điểm khi bị chính quyền Donald Trump áp thuế lên đến 50%, gây thiệt hại kinh tế đáng kể. Cùng lúc, chính trị gia Pháp Laurent Wauquiez đã đưa ra đề xuất rằng nên sử dụng đảo làm nơi giam giữ người nước ngoài bị trục xuất. Điều này đã khiến dư luận phẫn nộ vì nó giống như đang coi thường người dân địa phương. Saint-Barthélemy cách đất nước hình lục lăng 6.712 km, đây là một hòn đảo nhỏ thuộc vùng biển Caribe. Với tổng diện tích là 25 km2, nó được bao quanh bởi nhiều đảo nhỏ không người ở, cùng với dạng san hô nông dễ quan sát. Đảo có địa hình chủ yếu là đồi núi. Khu vực ven biển có 22 bãi biển, trong đó 15 bãi biển phù hợp để bơi lội, cùng một khu bảo tồn biển bao quanh rộng hơn 10 km2 nhằm bảo vệ dạng san hô và sinh vật biển. Dân cư tại đây là khoảng 11.258 người với mật độ 450 người trên 1 km2, chủ yếu là người gốc Pháp và Caribe. Nền kinh tế của đảo dựa trên du lịch và bán lẻ miễn thuế, với GDP ước tính đạt 370 triệu đô và bình quân đầu người là 32.865 đô la Mỹ. Về mặt pháp lý và hành chính, trước năm 2007, Saint-Barthélemy là một xã thuộc vùng Guadeloupe của Pháp. Sau cuộc trưng cầu dân Ý năm 2003, đảo này tách khỏi Guadeloupe và trở thành cộng đồng hải ngoại riêng của quốc gia Tây Âu. Họ cũng có đại diện tại Thượng viện và Quốc hội Pháp, đồng thời trở thành lãnh thổ hải ngoại của EU từ năm 2012. Người dân vẫn mang quốc tịch Pháp và có hộ chiếu EU. Còn Pháp đảm trách quốc phòng, duy trì lực lượng an ninh cũng như cử đại diện chính phủ đến đảo. Saint-Martin. Đây là một hòn đảo mang 2 quốc tịch, nơi bạn chỉ cần vài bước chân là đã vượt biên giới giữa Pháp và Hà Lan. Phần phía nam của đảo là Sint Maarten của Hà Lan, trong khi phía bắc là lãnh thổ Saint Martin của Pháp. Nó có diện tích 53,2 km2 với địa hình chủ yếu là đồi núi và ngoài khơi có nhiều đảo nhỏ. Cùng với Saint-Barthélemy, nó tạo ra một vùng EEZ rộng khoảng 5.200 km2. Cách thủ đô Paris 6.718 km, Saint Martin thuộc Pháp là nơi sinh sống của 26.129 người với mật độ là 491 người trên 1 km2. Thành phần dân cư chủ yếu là người gốc Phi hoặc Creole, cùng một số ít người gốc Âu và người bản địa. Ngành kinh tế chủ lực tại đây là du lịch, khi nó thu hút hơn 1 triệu lượt khách mỗi năm và chiếm khoảng 85% lực lượng lao động. Ngoài ra, dịch vụ tài chính cũng đóng vai trò quan trọng.
trong khi nông nghiệp và ngư nghiệp chỉ mang tính bổ trợ, còn phần lớn thực phẩm phải nhập khẩu. Ước tính nơi đây có GDP đạt 679,8 triệu đô và bình quân đầu người là 26.017 đô la Mỹ. Saint Martin từng là một xã thuộc Guadeloupe, vùng hải ngoại của Pháp, nhưng đến năm 2003, người dân đã bỏ phiếu tách khỏi Guadeloupe để trở thành một cộng đồng hải ngoại riêng biệt và có hiệu lực vào năm 2007, sau cuộc bầu cử hội đồng lãnh thổ gồm 23 thành viên. Nguyên thủ quốc gia là Tổng thống Pháp, đại diện tại địa phương bởi quận trưởng do Bộ Nội vụ bổ nhiệm. Lãnh thổ này cũng có đại diện trong cả Thượng viện và Quốc hội Pháp, chung với Saint Barthélemy. Dù vậy, hiện nay vẫn tồn tại một phong trào kêu gọi thống nhất toàn bộ hòn đảo, vốn chia sẻ giữa Pháp và Hà Lan. Guadeloupe. Guadeloupe cách Paris khoảng 6.767 km, có diện tích 1.628 km² và bao gồm hơn 12 đảo lớn nhỏ. Hai đảo chính là Basse-Terre ở phía Tây, có địa hình núi lửa đặc trưng, và Grande-Terre ở phía Đông, tương đối bằng phẳng, với các bãi biển cát trắng cùng những khu nghỉ dưỡng ven biển. Cả hai được ngăn cách bởi các eo biển hẹp và vùng đầm phá, tạo thành hình dạng như đôi cánh bướm khi nhìn từ trên cao, bao quanh là các đảo nhỏ khác có đặc điểm địa chất đa dạng. Lãnh thổ này là nơi sinh sống của 408.183 người, với mật độ là 251 người trên 1 km², chủ yếu là người Phi Caribe, người châu Âu, Ấn Độ, Liban, Syria, Trung Quốc và cộng đồng Haiti. Nền kinh tế ở đây dựa vào các ngành du lịch, nông nghiệp, công nghiệp nhẹ và dịch vụ, cũng như phụ thuộc nhiều vào Pháp để nhận trợ cấp và nhập khẩu hàng hóa. Ước tính hiện nay, GDP của Guadeloupe là 11,45 tỷ đô la Mỹ và bình quân đầu người đạt 28.051 đô la Mỹ. Kết nối của nó với thế giới được tiến hành thông qua cảng Port de Jari, xử lý hơn 95% hoạt động thương mại của quần đảo và là nơi khởi hành của các chuyến tàu du lịch. Còn sân bay quốc tế Pointe-à-Pitre là cửa ngõ chính cho các chuyến bay quốc tế đến và đi từ Guadeloupe, cung cấp các chuyến bay trực tiếp và theo mùa đến Nam Mỹ, Bắc Mỹ, Caribe và châu Âu. Về chính trị, đây là một tỉnh hải ngoại của Pháp, đồng thời là một vùng lãnh thổ thuộc Liên minh châu Âu. Người dân tại đây là công dân Pháp với đầy đủ quyền chính trị và pháp lý. Quyền lập pháp của họ được phân bổ giữa các hội đồng khu vực và cấp sở. Với hội đồng khu vực, Guadeloupe chịu trách nhiệm quản lý các vấn đề như trợ cấp xã hội, giáo dục, giao thông và phát triển kinh tế. Nơi đây cũng được bầu một đại biểu cho Quốc hội Pháp và 3 thượng nghị sĩ thông qua bầu cử gián tiếp. Martinique cũng là một hòn đảo nằm ở vùng biển Caribe. Martinique cách Pháp khoảng 6.845 km với diện tích 1.128 km². Địa hình của nó rất đa dạng, phía Bắc đặc trưng bởi các ngọn núi lửa, trong khi phía Nam có địa hình bằng phẳng hơn với nhiều bãi biển đẹp và khu du lịch phát triển. Bờ biển Đại Tây Dương của lãnh thổ này gồ ghề với vách đá và rạn san hô, trong khi bờ biển Caribe thuận lợi cho giao thông biển. Đặc biệt, Martinique cùng với Guadeloupe tạo nên một vùng EEZ bao phủ 138.440 km². Về kinh tế, nơi đây phụ thuộc nhiều vào du lịch và viện trợ từ Pháp, còn sản xuất nông nghiệp rất hạn chế. Đây là nơi sinh sống của 349.925 người với mật độ là 301 người trên 1 km². Khoảng 80% dân số Martinique là người gốc châu Phi và người Lai Phi da trắng Ấn Độ. 10% là người Indo-Martiniquais, 5% là người Martinique da trắng và phần còn lại chưa đến 5% là người gốc Liban, Do Thái, Syria và Trung Quốc. Tính đến hiện tại, GDP của lãnh thổ này đạt 10,13 tỷ đô với bình quân đầu người là 28.949 đô la Mỹ. Cửa ngõ chính đến nơi đây là sân bay quốc tế Martinique Imiceze với các chuyến bay từ châu Âu, Caribe, Venezuela, Hoa Kỳ và Canada. Còn Fort de France là cảng chính, kết nối thường xuyên với Guadeloupe, Dominica và Saint Lucia qua các chuyến phà. Về hành chính, đây là một cộng đồng hải ngoại đặc biệt của Pháp, nơi cư dân là công dân Pháp với đầy đủ quyền chính trị. Từ năm 2010, đảo này hoạt động dưới mô hình cộng đồng duy nhất theo Điều 73 Hiến pháp. Họ có đại diện tại Quốc hội Pháp với 4 đại biểu và 2 thượng nghị sĩ. Tuy nhiên, nội bộ chính trị vẫn đang tranh luận gay gắt giữa các quan điểm, đó là giữ nguyên quan hệ với Pháp, thúc đẩy tự chủ rộng hơn hoặc tiến tới độc lập. An ninh và quốc phòng tại đây do Pháp phụ trách với việc triển khai khoảng 1.400 quân nhân ở Martinique và Guadeloupe, chủ yếu là Trung đoàn Bộ binh số 33 của Hải quân tại Martinique và một đại đội dự bị ở Guadeloupe. Hải quân Pháp có 5 tàu căn cứ tại Martinique, bao gồm các khinh hạm, tàu tuần tra lớp và tàu kéo.
Ngoài ra còn có trực thăng và sẽ bổ sung thêm một tàu đổ bộ vào năm 2025. Kể từ tháng 9 năm 2024, Martinique chứng kiến làn sóng biểu tình và bạo lực lan rộng, khiến một người thiệt mạng và 29 người bị thương. Nguyên nhân bắt nguồn từ chi phí sinh hoạt tăng, lệnh cấm biểu tình công khai và việc Pháp điều động lại lực lượng chống bạo động sau 65 năm, một quyết định gây tranh cãi vì từng để lại ký ức đau thương trong lịch sử địa phương. Mayotte. Nằm giữa Madagascar và Mozambique, Mayotte cách Pháp khoảng 8.040 km, sở hữu diện tích 374 km² và vùng EEZ rộng 69.238 km². Nơi đây có địa hình gợn sóng với các khe núi sâu và đỉnh núi lửa cổ. Khu vực này có tổng số dân là 326.505 người và mật độ là 873 người trên 1 km². Hầu hết cư dân là người Comorian, nhóm người có sự pha trộn của những người định cư từ nhiều khu vực như Nam Ả Rập, Bantu và Malagasy. Nền kinh tế của Mayotte chủ yếu dựa vào lĩnh vực nông nghiệp, bao gồm đánh bắt cá và chăn nuôi, tạo ra GDP ước tính là 3,37 tỷ đô và bình quân đầu người là 10.321 đô la Mỹ. Dù vậy, đảo này không thể tự cung tự cấp mà phải nhập khẩu phần lớn nhu cầu lương thực, chủ yếu từ Pháp, đồng thời phụ thuộc rất nhiều vào viện trợ tài chính của quốc gia này. Về giao thông, Dzaoudzi là cảng chính, đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối với các khu vực khác. Ngoài ra, Longoni cũng là một điểm giao thương quan trọng, phục vụ nhu cầu vận tải hàng hóa và hành khách. Đối với hàng không, sân bay quốc tế Dzaoudzi Pamendzi là sân bay chính, cung cấp các chuyến bay quốc tế và nội địa, giúp kết nối nơi đây với phần còn lại của thế giới. Hiện Mayotte cũng là tỉnh hải ngoại của Pháp với hệ thống nghị viện, chịu sự điều hành của chính phủ Pháp và hội đồng tỉnh địa phương. Sau trưng cầu dân Ý năm 2009, nó chính thức trở thành tỉnh vào năm 2011 và từ năm 2014 là vùng xa nhất của EU. Bên cạnh đó, việc bảo vệ lãnh thổ này do lực lượng vũ trang Pháp đảm nhiệm với sự hiện diện chính của một đơn vị binh đoàn Lê Dương đóng tại đảo. Năm 2025, Hải quân Pháp dự kiến sẽ triển khai một tàu đổ bộ EDAS mới tại đây nhằm thay thế tàu CTM hiện tại để nâng cao năng lực hỗ trợ các hoạt động ven biển. Ngoài ra còn có khoảng 170 nhân viên hiến binh quốc gia hiện diện thường trực tại khu vực này. Réunion. Nằm ở phía tây Ấn Độ Dương và cách Paris 9.400 km, hòn đảo này có diện tích khoảng 2.512 km² cùng vùng EEZ rộng 317.356 km². Nơi đây nổi bật với ngọn núi lửa hình khiên Piton de la Fournaise ở phía đông, cao 2.631 m so với mực nước biển. Réunion có dân số khoảng 878.591 người và mật độ gần 350 người trên 1 km², bao gồm người gốc Âu, Phi, Malagasy, Ấn Độ, Trung Quốc và cộng đồng người Lai. Họ sinh sống dựa trên nông nghiệp với mía là cây trồng chính. Song song với đó, chính phủ cũng thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch để giảm bớt tình trạng thất nghiệp và đa dạng ngành kinh tế. Ước tính hiện nay, Réunion có GDP khoảng 23,45 tỷ đô và bình quân đầu người là 26.690 đô la Mỹ. Về giao thông, nó được kết nối qua sân bay Roland Garros, nơi tiếp nhận các chuyến bay quốc tế đến Pháp, Madagascar, Mauritius, Tanzania, Comoros, Seychelles, Nam Phi, Trung Quốc và Thái Lan. Ngoài ra còn có một sân bay nhỏ có tên là Pierrefonds đảm nhận một số chuyến bay khu vực đến Mauritius và Madagascar. Về hành chính, đây là một tỉnh và vùng hải ngoại của Pháp chịu sự quản lý trực tiếp theo Điều 73 Hiến pháp, nơi luật pháp được áp dụng như tại Đại lục Pháp. Đảo có cả hội đồng khu vực và hội đồng sở, tương đương với các cấp hành chính ở đất nước lục lăng, nhưng không có quyền lập quy định riêng biệt. Hiện nay, đảo là nơi đặt Bộ Chỉ huy lực lượng Pháp tại Nam Ấn Độ Dương, một cơ sở tình báo tín hiệu France và trụ sở hành chính của lãnh thổ phía Nam thuộc Pháp. Nhờ vị trí địa chính trị quan trọng, Pháp duy trì tại đây một lực lượng vũ trang khoảng 2.000 binh sĩ, với trọng tâm là Trung đoàn Dù Bộ binh Thủy quân lục chiến số 2, cùng với đó là khoảng 800 hiến binh, bao gồm lực lượng cơ động và đơn vị núi cao. Gilberton. Cách đất nước hình lục lăng 10.665 km là Gilberton, một đảo san hô vòng nhỏ nằm biệt lập giữa Thái Bình Dương, cách bờ biển phía tây Mexico khoảng 1.108 km về phía tây nam. Với diện tích 8,9 km², đảo có hình tròn không đều, bao quanh một đầm phá nước lợ bên trong. Địa hình chủ yếu là cát, san hô vỡ và đất mặn, với độ cao trung bình chỉ khoảng 2 m so với mực nước biển.
Ngoại trừ một khối đá ba gian gọi là Clipperton Rock cao 29m là điểm cao nhất của đảo. Sở hữu địa hình như vậy, nơi đây hiện không có dân cư thường trú và cũng không có hoạt động thương mại hay công nghiệp đáng kể. Tuy nhiên, vùng biển quanh đảo rất giàu cá ngừ và hải sản, đã thu hút nhiều tàu cá, nhất là từ Mexico. Đảo còn có tiềm năng khoáng sản dưới đáy biển và vị trí chiến lược tại Thái Bình Dương. Do vị trí biệt lập, việc đến đây không hề đơn giản vì không có chuyến bay hay tuyến du lịch thường xuyên. Dù có một đường băng dài 1,2 km nhưng nó hầu như không được sử dụng. Cách phổ biến nhất là đi thuyền từ cảng Acapulco tại Mexico. Nhưng do đảo không có bến cảng nên tàu chỉ có thể neo ngoài khơi, thường là ở phía tây nam rồi chuyển sang thuyền nhỏ để tiếp cận. Việc này khá nguy hiểm do sóng lớn và rạn san hô bao quanh. Về hành chính, Clipperton là tài sản tư nhân của nhà nước Pháp, trực thuộc Bộ Hải ngoại và nằm ngoài EU. Sau khi giải quyết tranh chấp với Mexico qua trọng tài năm 1931, quốc gia Tây Âu mở rộng vùng đặc quyền kinh tế quanh đảo lên 370 km vào năm 2018. Đến năm 2022, đảo được chính thức đặt tên là La Passion Clipperton với vùng EEZ rộng hơn 435.000 km2, qua đó củng cố vị thế chiến lược của nó ở Thái Bình Dương. Vùng đất phía nam thuộc Pháp. Vùng đất phía nam thuộc Pháp hay gọi tắt là TAAF, bao gồm vùng đất Adelie, khu vực mà Pháp tuyên bố chủ quyền trên lục địa Nam Cực, quần đảo Crozet, quần đảo Kerguelen, quần đảo Sankt Paul và Amsterdam và quần đảo Giải Rác. Tất cả tạo nên một vùng EEZ rộng lớn là 2.284.194 km2. Toàn bộ lãnh thổ không có cư dân định cư lâu dài, chỉ được ghé thăm bởi quân nhân, viên chức nhà nước, nhà khoa học và nhân viên hỗ trợ. Từ năm 1955, nó được tổ chức thành một lãnh thổ hải ngoại trực thuộc chính phủ Pháp. Từ năm 2004, nơi đây được điều hành thông qua một préfet, hiện đặt trụ sở tại Saint-Pierre của đảo Réunion. Do vậy, nó cũng không có hội đồng dân cử và không cử đại diện vào Quốc hội Pháp. Tuy nhiên, mỗi quận đều có một quận trưởng với quyền hạn tương tự một thị trưởng tại Pháp, thực hiện các chức năng hành chính và tư pháp cơ bản. Để bảo vệ chủ quyền, Pháp duy trì sự phối hợp giữa Viện Cực Pháp, Hải quân Pháp và con tàu phá băng Astrolabe, cũng như triển khai các đơn vị quân sự nhỏ tại nhiều đảo trong vùng. Chẳng hạn như trạm khí tượng tại Amsterdam, trạm nghiên cứu Alfred Ford với dân số khoảng 20 đến 30 người. Các quần đảo Giải Rác có một đơn vị đồn trú quân sự của Pháp và là một địa điểm phục vụ cho ngành khí tượng học. Còn trạm Dumont d'Urville là một khu vực quan trọng để nghiên cứu động vật hoang dã, bầu khí quyển và các tảng băng. Đáng chú ý, mặc dù Pháp tuyên bố chủ quyền đối với vùng đất Adelie tại châu Nam Cực, nhưng khu vực này được quản lý trong khuôn khổ hệ thống hiệp ước Nam Cực và phần lớn quốc tế không công nhận yêu sách chủ quyền. Do vậy, TAAF thường được hiểu là bao gồm các đảo phía Nam mà không bao gồm Adelie. Mặt khác, trong số các đảo này, Kerguelen là đảo xa nhất lục địa Pháp với khoảng cách 12.624 km. Đây là một nhóm đảo núi lửa ở phía nam Ấn Độ Dương, trải rộng trên diện tích khoảng 7.215 km2, với Grande Terre là đảo chính. Địa hình chủ yếu là núi non và hệ thống sông băng rộng hơn 500 km2, trong đó sông Băng Cúc là sông băng lớn nhất nước Pháp. Đồng thời, bờ biển chia cắt mạnh với nhiều vịnh hẹp, bán đảo và đảo vệ tinh, tạo nên địa hình phức tạp và cảnh quan hoang sơ. Tại đây, trung tâm hoạt động chính là Port-au-Prince, nơi có cơ sở nghiên cứu, trạm vệ tinh, bệnh viện và các tiện nghi hỗ trợ sinh hoạt, với sự hiện diện của 50 đến 100 nhà nghiên cứu. Đảo từng được dùng cho thăm dò khoa học, nuôi cá hồi, nghiên cứu thiên văn và chăn nuôi cừu nhỏ lẻ. Hiện nay các hoạt động chủ yếu phục vụ nghiên cứu và bảo tồn, không có kinh tế thương mại. Polynesia thuộc Pháp. Cách Paris 15.723 km2, Polynesia thuộc Pháp là một lãnh thổ hải ngoại nằm tại Nam Thái Bình Dương. Nơi đây là một nhóm gồm 6 quần đảo với diện tích 4.167 km2, bao gồm khoảng 130 đảo, trong đó có 118 đảo chính, cùng nhiều đảo nhỏ quanh các đảo san hô. Vùng EEZ của nó lên đến 4.793.620 km2 và đường bờ biển kéo dài 2.525 km nhưng không giáp quốc gia nào. Đảo lớn nhất và đông dân nhất là Tahiti, thuộc quần đảo Société. Với vị trí tương đối biệt lập, lãnh thổ này được kết nối với thế giới thông qua sân bay quốc tế Tahiti-Pha, trong khi cảng Papeete cũng tiếp nhận lượng lớn khách du lịch từ Pháp, đặc biệt là với sự kết nối giữa Papeete và Moorea, với 1,7 triệu hành khách mỗi năm, cũng như xử lý khoảng 1 triệu tấn hàng hóa hàng năm.
Ước tính dân số của khu vực này là 281.807 người, với mật độ là 68 người trên 1 km vuông, trong đó có 78% là người Polynesia, 12% là người châu Âu, còn lại 10% là người châu Á, chủ yếu là người gốc Hoa. Về mặt kinh tế, GDP lãnh thổ này đạt 5,94 tỷ đô la Mỹ và bình quân đầu người là 21.078 đô la Mỹ. Các ngành kinh tế chính là du lịch và nuôi trồng, cũng như phụ thuộc nhiều vào hỗ trợ tài chính từ chính phủ Pháp. Vùng này có đơn vị tiền tệ riêng là đồng franc CFP nhưng được neo tỷ giá với đồng euro. Về hành chính, Polynesia thuộc Pháp là một cộng đồng hải ngoại của Pháp với quyền tự trị chính trị rộng rãi, được quy định bởi Điều 74 của Hiến pháp Pháp năm 1958 và Luật Cơ bản năm 2004. Chính quyền địa phương do một hội đồng lãnh thổ được bầu cử và một chính phủ do Tổng thống Polynesia đứng đầu quản lý. Tuy nhiên, Cao ủy Cộng hòa tại Papeete vẫn giữ vai trò đại diện của nhà nước và chịu trách nhiệm về các vấn đề có liên quan đến chủ quyền. Mặc dù có phong trào đòi độc lập, nhưng đa số người dân Polynesia thuộc Pháp vẫn ủng hộ duy trì quyền tự trị trong khuôn khổ của Cộng hòa Pháp. Wallis và Futuna. Cách đất nước hình lục lăng 16.172 km, Wallis và Futuna là một hòn đảo nằm tại khu vực trung tâm phía Nam Thái Bình Dương, giữa Fiji và Samoa. Với diện tích khoảng 142,42 km vuông, cùng vùng EEZ rộng 262.563 km vuông. Nó bao gồm 3 đảo chính là Wallis, Futuna và Alofi, với địa hình chủ yếu là đất đồi núi, ít đất canh tác. Không chỉ vậy, một phần lớn diện tích còn bị xói mòn do phá rừng và sử dụng gỗ làm nhiên liệu. Dân số tại đây ước tính là 11.277 người, với mật độ khoảng 79 người trên 1 km vuông. Phần lớn là người Polynesia. Họ chủ yếu dựa vào hoạt động nông nghiệp tự cung tự cấp, với 80% lực lượng lao động làm việc trong ngành này. Ngoài ra có khoảng 4% dân số làm việc cho chính phủ và doanh thu bổ sung đến từ trợ cấp của chính phủ Pháp, cũng như việc cấp phép đánh bắt cá cho Nhật Bản và Hàn Quốc, thuế nhập khẩu và kiều hối từ người lao động. Hiện nay GDP của vùng này đạt 219.700.000 đô la Mỹ, còn bình quân đầu người là 19.482 đô. Để đến Wallis và Futuna, có thể thông qua hai cảng chính tại Matautu và Le Havre với 2 tàu chở khách và 1 tàu chở dầu. Bên cạnh đó, lãnh thổ còn có 2 sân bay là Hihifo và Pont-Velle. Về hành chính, đây là lãnh thổ hải ngoại của Pháp, được công nhận vào năm 1961, sau khi cư dân của các đảo bỏ phiếu tách khỏi Nouvelle-Calédonie. Chính trị tại lãnh thổ này là sự kết hợp giữa chế độ quân chủ truyền thống và các cơ cấu chính phủ của Pháp. Chính phủ địa phương bao gồm một hội đồng lãnh thổ gồm 20 thành viên được bầu cử, trong khi Tổng thống Pháp là nguyên thủ quốc gia, đại diện bởi quản trị viên cấp cao. Lãnh thổ này cũng tham gia vào các tổ chức khu vực như khu vực France và Cộng đồng Thái Bình Dương. Luật lệ được điều chỉnh bởi luật pháp của Pháp, mặc dù các vương quốc truyền thống cũng duy trì quyền xét xử theo luật tục trong các vụ dân sự. Nouvelle-Calédonie. Cách Paris tận 17.000 km, Nouvelle-Calédonie là một quần đảo nằm ở Tây Nam Thái Bình Dương, cách bờ biển phía đông nước Úc khoảng 1.200 km. Với diện tích là 18.575 km vuông, nó có địa hình bị chia cắt bởi dãy núi trung tâm, bờ biển phía đông rậm rạp rừng xanh, trong khi phía tây khô hơn, gồm thảo nguyên và đồng bằng màu mỡ, cùng nhiều dãy núi chứa khoáng sản. Bao quanh đảo là phá và rạn san hô rộng lớn, được UNESCO công nhận di sản thế giới và có vùng EEZ rộng 1.364.591 km vuông. Để đến hòn đảo này, có thể xuất phát từ sân bay quốc tế La Tombouctou. Nó kết nối Nouvelle-Calédonie với các thành phố lớn trên thế giới và trong khu vực, trong khi tàu du lịch cập cảng tại Nouméa. Dân số của lãnh thổ này hiện nay là 292.639 người, với mật độ gần 16 người trên 1 km vuông. Cơ cấu dân cư rất đa dạng, bao gồm thổ dân Melanesia, còn gọi là người Kanak, chiếm 41,2%, người châu Âu chiếm 24,1%, các cộng đồng khác bao gồm người Wallis và Futunan chiếm 8,3%, Tahiti là 2%, Indonesia 1,4%, Vanuatu 0,9%, người Việt Nam 0,8% và các nhóm dân tộc khác chiếm 21,3%. Ước tính GDP của đảo này đạt 9,82 tỷ đô la Mỹ với bình quân đầu người là 33.557 đô. Nền kinh tế của họ chủ yếu dựa vào khai thác tài nguyên thiên nhiên, đặc biệt là niken, chiếm 25% tài nguyên niken của thế giới. Bên cạnh đó, các ngành nông nghiệp, ngư nghiệp và du lịch cũng đóng vai trò quan trọng. Về hành chính, Nouvelle-Calédonie là một lãnh thổ độc đáo của Pháp
với mức độ tự trị cao theo Hiệp định Nouméa năm 1998. Công dân tại đây có quốc tịch Pháp, được bầu cử Tổng thống Pháp và Nghị viện châu Âu. Lãnh thổ có đại hội gồm 54 thành viên lập pháp và chính phủ địa phương, dưới sự đại diện của một cao ủy Pháp. Tại cấp quốc gia, nơi đây cử 2 đại biểu và 2 thượng nghị sĩ vào Nghị viện Pháp. Hơn nữa, cơ cấu quyền lực truyền thống Kanak vẫn đóng vai trò quan trọng khi họ tổ chức theo gia tộc và khu vực phong tục. Có các tù trưởng và thượng viện phong tục gồm 16 thành viên, đóng vai trò tư vấn về luật liên bang liên quan đến bản sắc, luật phong tục và đất đai. Từ năm 1986, đảo này nằm trong danh sách lãnh thổ phi tự trị của Liên Hợp Quốc. Dù chính thức vẫn là Nouvelle-Calédonie thuộc Cộng hòa Pháp, lãnh thổ đã có biểu tượng riêng như quốc ca, khẩu hiệu và thiết kế tiền giấy. Tại đây cũng có sự hiện diện quân sự đáng kể với lực lượng vũ trang của New Caledonia gồm lục quân, hải quân và không quân với tổng cộng 1.570 quân nhân. Ngoài ra còn có khoảng 855 nhân sự hiến binh quốc gia, một lực lượng bán quân sự trực thuộc Bộ Nội vụ. Nhìn chung, nhiều hòn đảo biệt lập vẫn thuộc Pháp ngày nay được xem là di sản đế quốc cuối cùng, bởi chúng phản ánh mối quan hệ kéo dài giữa trung tâm đế quốc cũ và các vùng lãnh thổ từng bị cai trị. Khác với nhiều thuộc địa đã giành độc lập sau Thế chiến thứ hai, một số lãnh thổ như Guadeloupe, Martinique, Réunion, Polynésie hay Nouvelle-Calédonie đã lựa chọn tiếp tục gắn bó với Pháp, một phần vì lợi ích kinh tế, một phần vì ảnh hưởng văn hóa và hành chính, đã ăn sâu vào cấu trúc xã hội địa phương. Còn đối với đất nước hình lục lăng, việc duy trì chủ quyền trên những đảo xa xôi không chỉ là vấn đề lịch sử mà còn mang ý nghĩa chiến lược cho đất nước. Dù hiện nay có các quy chế pháp lý khác nhau, nhưng di sản hành chính, giáo dục và văn hóa mang dấu ấn quá khứ vẫn hiện hữu, khiến nhiều người tiếp tục xem các vùng đất này như những yếu tố của mô hình thuộc địa trong bối cảnh hiện đại. Và trên đây là toàn cảnh những lãnh thổ xa xôi nhất của Pháp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.